Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Bão tuyết tận thế ập đến phòng ngủ, nhiệt độ toàn cầu duy trì ở mức âm 5, 60 độ. Tôi dầm báo tuyết ra ngoài tìm nhu yếu phẩm cho cả nhà. Khi về nhà lại bắt gặp chồng và em chồng làm chuyện xấu. Sau khi bị tôi phát hiện, cả nhà hắn hoàn toàn trở mặt, đánh gãy chân tôi, đuổi tôi ra ngoài, khiến tôi chết cóng ngay trước cửa nhà. Lúc mở mắt ra, tôi đã quay trở lại 1 tuần trước khi bão tuyết tận thế xảy ra. Kiếp này tôi thu thập vật tư, xây dựng hầm trú ẩn, vừa ăn lẩu vừa ca hát. Sau đó nhìn bọn họ chết. Tôi rút điện thoại ra, ngày 30 tháng 11 năm 2025, còn 1 tuần nữa là bão tuyết tận thế đến. Lúc đầu mọi người chỉ nghĩ đây là một trận tuyết bình thường. Nhưng trận tuyết này không ngừng rơi. Tuyết càng rơi lâu, nhiệt độ càng giảm sâu. Ban đầu là âm 30 độ, sau đó xuống âm 4, 50 độ. Điều đáng sợ nhất là luồng không khí siêu lạnh xuất hiện bất ngờ. Một khi gặp phải, chỉ trong 1 giây, con người sẽ bị đóng băng thành băng điêu. Đợt lạnh cực độ kéo dài không rõ hồi kết này đã khiến các thành phố trên toàn cầu dần dần tê liệt. Tôi hít một hơi thật sâu, cố gắng giữ bình tĩnh. Mấy giờ rồi còn không nấu cơm? Đồ lười biếng này, giữa trưa rồi mà còn ngủ. Muốn bỏ đói con trai và cháu trai tôi sao? Bao năm rồi mà chẳng đẻ được một quả trứng. Con trai tôi cưới cô đúng là xui tận mạng. Tôi đến Mai Lệ Lệ chỉ lạnh lùng nhìn chằm chằm hắn. Nói thật, bây giờ tôi thật sự muốn đập hắn một trận. Hắn bị tôi nhìn mà phát hoảng, lầm bầm chửi rủa rồi bỏ đi. Ra ngoài, tôi nghe thấy em chồng hắn lớn tiếng an ủi. Chẳng bao lâu sau liền vang lên tiếng cười đùa vui vẻ của bọn họ. Nghe thấy tiếng cười, tôi tức đến run người. Em chồng là con nuôi trong nhà. Mỗi lần tôi và hắn có mâu thuẫn, chồng và mẹ chồng đều bênh vực hắn. Điều đáng giận hơn là con trai tôi cũng luôn về phe hắn. Kiếp trước, tôi vì sảy thai mà không thể sinh con, cảm thấy có lỗi với chồng, chuyện gì cũng nghe theo chồng và mẹ chồng. Nhưng không ngờ tôi lại mù quáng như vậy, bị lòng dạ độc ác của bọn họ che mắt bao nhiêu năm mà không nhận ra. Sau khi bão tuyết đến, lương thực trong nhà dần cạn kiệt, tôi ra ngoài tìm nhu yếu phẩm. Trên đường thường xuyên thấy các bức tượng băng của người và động vật. Lúc đó, ra ngoài là đánh cược bằng mạng sống. Hôm đó, tôi vào nhà kho của cửa hàng tiện lợi dưới lầu, tìm thấy một chút thực phẩm. Tôi vui mừng tột độ, chạy như bay về nhà. Nào ngờ vừa đến cửa, lại thấy con trai gọi em chồng là mẹ. Chồng còn dịu dàng gọi hắn là vợ yêu. Khoảnh khắc đó, tôi như bị sét đánh ngang tai. Bảo sao? Trước đây mỗi lần tôi nói muốn giới thiệu đối tượng cho em chồng, bọn họ lại tìm đủ mọi lý do để thoái thác. Những nghi ngờ chôn giấu bao năm cuối cùng cũng được giải đáp. Nhưng lúc đó, trật tự thế giới đã sụp đổ. Pháp luật không còn kiểm soát nổi thú tính con người. Tôi cứ thế bị cướp sạch lương thực. Bị cả gia đình chúng nó hợp lực đánh gãy chân. Tàn nhẫn nhốt tôi bên ngoài cửa, khiến tôi bị đóng băng sống thành một bức tượng băng. Giờ đây có cơ hội sống lại lần nữa. Tôi nhất định phải tận mắt nhìn thấy bọn chúng chết. Tôi hít một hơi thật sâu, cố gắng kiềm chế cơn phẫn nộ trong lòng. Bây giờ chưa phải lúc trả thù bọn chúng. Việc quan trọng nhất bây giờ là trước khi bão tuyết đến, phải tích trữ thật nhiều vật tư, cố gắng sống sót. Tôi mở điện thoại, kiểm tra số dư trong thẻ ngân hàng. Vẫn còn 2 triệu tệ, nhưng như vậy đâu có đủ. Số tiền này là do bố mẹ để lại cho tôi. Nhớ lại kiếp trước, lúc này đây, chồng và mẹ chồng vẫn không ngừng thuyết phục tôi. Muốn tôi bán căn nhà ở ngoại ông mà bố mẹ để lại. Để lấy tiền, bọn họ sẽ góp thêm một ít để mua một căn nhà lớn hơn. Tôi không đồng ý, mẹ chồng liền mắng chửi tôi thậm tệ, tức đến mức mấy ngày liền tôi không đi làm, chỉ nằm lì ở nhà. Nghĩ đến đây, tôi bỗng lóe lên ý tưởng, vội vàng bật dậy. Vừa mở cửa, liền thấy chồng và em chồng đang nắm tay nhau. Vừa thấy tôi bước ra, cả hai như bị giật điện, lập tức buông tay. Kiếp trước tôi đúng là ngu muội như lợn. Chúng nó lộ liễu đến vậy, thế mà tôi vẫn ngốc nghếch cho rằng họ chỉ là anh em thân thiết. Tôi cố nén cảm giác ghê tởm trong lòng, nhẹ giọng nói với chồng. Chồng à, chuyện anh nói hôm trước, em đồng ý rồi. Tối qua em đã liên hệ môi giới, dự định mấy hôm nữa sẽ bán nhà. Nhưng anh cũng biết đấy, nhà đó vẫn còn 500.000 tệ tiền vay chưa trả hết. Bây giờ trong tay em cũng không có nhiều tiền. Chồng ơi, anh cho em mượn ít tiền đi, em sẽ dùng nó để trả bớt nợ. May mà trước đây tôi lanh trí, giả vờ nói rằng tiền vay mua nhà chưa trả hết. Chồng tôi biết tôi chưa từng nói dối, nên hoàn toàn tin vào lời tôi nói. Nhưng hắn vẫn tiếc không muốn đưa ra quá nhiều tiền cùng lúc, sắc mặt có chút do dự. Thấy vậy, tôi lập tức vẽ cho hắn một bức tranh tươi đẹp,
Chồng à, căn nhà mà bố mẹ em để lại lớn như vậy, bán đi chẳng phải cũng được 2-3 triệu tệ sao? Đến lúc đó, chúng ta có thể mua một căn hộ lớn gần trường Nhất Trung. Anh đi làm cũng thuận tiện. Con trai sau này tốt nghiệp cũng có thể vào Nhất Trung. Hơn nữa căn nhà đó, sau này cũng là để lại cho con trai chúng ta. Vợ chồng mình là một, của em chẳng phải cũng là của anh sao? Mẹ chồng và em chồng nghe thấy, hai mắt sáng rực như vàng, không còn do dự nữa, lập tức hùa vào thuyết phục. Mẹ chồng còn nắm tay tôi cười tươi rói, con dâu Tiểu Vũ, con đúng là cô con dâu tốt của nhà ta. Có con đúng là tổ tiên nhà ta phù hộ mà. Thật ghê tởm, vừa nãy còn nói lấy tôi là xui xẻo 8 đời. Quả nhiên đúng là loài tắc kè hoa. Tôi giả vờ cười, lập tức nói với chồng, chồng à, mau đưa thẻ ngân hàng cho em đi. Lợi dụng lúc giá nhà còn cao, bán căn nhà đó càng sớm càng tốt. Chồng lập tức đi lấy thẻ ngân hàng. Tôi giật lấy ngay lập tức, rồi hỏi mật khẩu, thẻ này chắc không chỉ có 500.000 tệ đúng không? Anh yên tâm, em sẽ không tiêu quá nhiều đâu. Đến lúc đó sẽ trả lại cho anh. Nói xong, tôi lấy cớ môi giới hẹn xem nhà rồi rời đi. Vừa ra khỏi nhà, tôi lập tức chạy đến căn nhà ngoại ông. Đây chính là nơi trú ẩn của tôi sau này. Bố mẹ yêu thương tôi cả đời, đến cuối cùng vẫn để lại cho tôi con đường sống. Tôi phải tranh thủ trước khi bão tuyết đến, xây dựng một nơi trú ẩn an toàn. Căn nhà này là nhà riêng, có hệ thống sưởi ấm khắp nhà, dưới tầng hầm còn có lò sưởi, nhưng vẫn chưa đủ. Kiếp trước khi bão tuyết đến, nhiệt độ đã giảm xuống âm 40 độ C, thấp nhất có khi còn dưới âm 80 độ. Sau khi thành phố tê liệt, sẽ không còn hệ thống sưởi, cũng không còn điện. Tôi lập tức liên hệ công ty sửa chữa, bảo họ cải tạo tầng hầm thành phòng giữ nhiệt vật lý. Tôi hứa nếu hoàn thành trong 5 ngày, sẽ thưởng thêm 200.000 tệ công lao. Người phụ trách ban đầu còn do dự, sau đó vỗ ngực cam đoan rằng chắc chắn sẽ hoàn thành đúng hạn. Sau đó, tôi lại liên hệ với một số nhà bán mua rất nhiều gạo, bột mì, đường, dầu ăn, nước uống, rau củ khô, thịt hộp, cơm tự sôi, thực phẩm chế biến sẵn, rau tươi sống, thuốc men thông dụng, dụng cụ sơ cứu, cùng một số vật dụng thiết yếu hàng ngày. Tôi còn mua thêm vài chiếc radio sóng ngắn, thiết bị lọc nước, máy phát điện, đèn pin, nến, pin tiểu, bật lửa, xăng dầu và các nhu yếu phẩm quan trọng có thể cứu mạng. Đương nhiên, tôi cũng không quên mua một lượng lớn than củi, than đá, chăn giày, quần áo quân đội, túi ngủ, giấy bạc, chăn giữ nhiệt và các vật dụng chống rét khác. Chỉ cần cảm thấy có thể dùng được, tôi không tiếc tiền mà mua thật nhiều. Vì vậy, tôi đặc biệt lên các diễn đàn sinh tồn hậu tận thế để tham khảo, tìm hiểu thêm thông tin. Cuối cùng, tôi nghĩ rằng trận bão tuyết này không biết sẽ kéo dài bao lâu. Tiết kiệm điện được chừng nào hay chừng đó, không nên lúc nào cũng dán mắt vào máy tính. Vậy nên tôi đã mua vài quyển sách, bao gồm cả sổ tay bác sĩ Trần Đất, các kiến thức sơ cứu gia đình và sách thực tiễn khác. Ngoài ra, tôi còn chuẩn bị truyện tranh, danh tác, tiểu thuyết để giết thời gian. Vì đặt hàng số lượng lớn, tôi yêu cầu họ nhất định phải giao hàng trong vòng 5 ngày. Sau đó tôi thanh toán tiền đặt cọc và trở về nhà. Vừa bước vào cửa, chồng tôi đã sốt sắng hỏi, mọi chuyện thế nào rồi? Tôi thuận miệng đáp, ổn cả rồi. Sau khi trừ nợ vay và các khoản chi phí khác, căn nhà đó bán được 2,5 triệu tệ. Chồng và mẹ chồng nghe xong liền kích động, vội vàng hỏi, tiền đâu? Phải đặt lịch trả nợ trước, phải đợi 5 ngày sau ra ngân hàng thanh toán khoản vay, rồi mới hoàn tất bán nhà được. Nghe vậy, họ có chút thất vọng, nhưng rất nhanh lại hào hứng trở lại. Sau đó, tôi giả vờ đi nấu cơm. Mẹ chồng lập tức nói, Tiểu Vũ à, sao có thể để con đi nấu cơm được? Hôm nay con đã vất vả rồi, mau vào nghỉ ngơi đi. Lý Lệ, mau vào bếp nấu cơm đi. Mẹ cũng biết con không khỏe mà. Chẳng phải con có chị dâu sao? Chị dâu con bận cả ngày rồi, con nấu bữa cơm thì sao chứ? Trước đây, tôi luôn chiều theo ý mẹ chồng, bà ta và em chồng thường diễn trò trước mặt tôi. Nghe xong, tôi lại ngốc nghếch đi làm việc nhà, nhưng bây giờ tôi không mắc bẫy nữa. Tôi lập tức giả vờ yếu đuối, mệt mỏi nói, hôm nay con hơi mệt, con đi nghỉ một lát. Rồi tôi thẳng tiến vào phòng ngủ. Ai nấu cơm mặc kệ họ, nếu không nấu thì tôi gọi đồ ăn ngoài. Chẳng bao lâu sau, mẹ chồng lớn tiếng gọi, ăn cơm thôi. Tôi lập tức lao ra bàn ăn, chờ được dọn cơm. Mẹ chồng thấy thái độ của tôi, vừa định nổi cáu, nhưng thấy chồng tôi ra hiệu bằng mắt. Bà ta đành nhịn xuống, quay người vào bếp. Trong bữa ăn, con trai tôi đột nhiên bĩu môi, xì, bà nội nấu cơm dở quá đi. Con không ăn đâu, mẹ. Con muốn ăn thịt kho của mẹ cơ, mẹ mau đi nấu đi. Tôi đặt đũa xuống bàn, ngẩng đầu nhìn con trai.
mặt nó đầy thịt mỡ, khiến tôi nhìn mà chẳng còn chút khẩu vị nào. Trước đây, tôi luôn coi con trai như báu vật trong lòng. Từ sau khi tôi sảy thai và không thể mang thai nữa, chồng tôi đã nhận nuôi nó từ trại trẻ mồ côi. Kể từ đó, tôi luôn dốc lòng yêu thương nó. Không ngờ, nó lại là một đứa vong ơn. Thì ra nó đã biết từ lâu, mình là con riêng của chồng và em chồng. Kiếp trước, khi tôi bị đuổi ra ngoài, trước lúc chết, tôi còn nghe nó gọi em chồng là mẹ. Rồi lạnh lùng nói, cái bà đó chết cóng ngoài kia cũng đáng đời. Dù sao bà ta cũng không phải mẹ ruột của con. Nghĩ đến điều đó, tôi đập mạnh xuống bàn, không ăn thì thôi. Nhìn mày béo như thế này, y hệt một con heo, vừa ngu vừa béo. Thành tích học tập thì tệ hại, chỉ biết ăn, chẳng có đầu óc. Con trai nghe xong liền bật khóc, mẹ nói ít thôi. Nhìn nó khóc kìa. Tôi nói toàn sự thật. Sao mà chịu không nổi. Nhìn nó đi, heo còn gầy hơn nó. Đem đi nấu mỡ chắc cũng được cả chảo. Nói xong, tôi liền đứng dậy, mạnh tay đóng sầm cửa phòng. Cơm giờ thế này, tôi cũng chẳng muốn ăn. Trong phòng, tôi nghe tiếng con trai khóc to và thô kệch, cùng giọng mẹ chồng và em chồng dịu dàng dỗ dành. Khóe miệng tôi khẽ nhếch lên, nở một nụ cười khó nhận thấy. Dỗ đi, cứ dỗ nó đi, để xem khi Báo Tuyết thực sự ập đến, các người sẽ đối phó thế nào. Dù sao nó cũng chỉ là một tên ăn bám. Nhân lúc thời gian còn lại, tôi lặng lẽ lắp đặt camera siêu nhỏ ở khắp các phòng trong nhà. Cả ngoài cửa tôi cũng gắn một cái. Đây là thiết bị quân sự tôi đã bỏ tiền lớn để mua. Có thể nhận tín hiệu từ xa, kết nối Bluetooth không dây. Dù tận thế có đến, điện có cắt, mạng có mất, hệ thống này vẫn có thể duy trì 1-2 năm. Chỉ cần có thể theo dõi cảnh bọn chúng thê thảm sau này, tôi mới cảm thấy hả hê. Thời gian trôi qua rất nhanh, chớp mắt đã mấy ngày trôi qua. Hôm nay chính là ngày thu hoạch. Tôi nói dối chồng rằng hôm nay sẽ đi trả nợ và bán nhà. Chồng nghe vậy có chút lo lắng, nói muốn đi cùng tôi. Nhưng ai ngờ vừa bước ra cửa, một luồng khí lạnh ập thẳng vào mặt. Trời bắt đầu đổ tuyết. Nhiệt độ nhanh chóng hạ xuống, dưới âm 10 mấy độ đến cái lạnh khủng khiếp với dân miền Nam. Chồng à, trời lạnh thế này, hay anh đừng đi nữa. Ngân hàng cũng xa lắm. Đợi xong việc em sẽ nhắn tin cho anh. Anh không tin em xử lý được à? Chồng tôi nghe vậy, mặt hơi vui mừng, nhưng vẫn giả bộ khó xử. Nhưng để em đi một mình, anh không yên tâm. Trời thì lạnh thế này. Đúng là một kẻ giả tạo chuyên nghiệp. Chồng à, anh mau vào nhà đi. Nhìn tay anh lạnh cống hết rồi kìa. Nếu bị cảm thì sao đây? Em đau lòng lắm đấy. Sau một hồi đẩy qua đẩy lại, cuối cùng tôi vẫn đi một mình. Vừa rời khỏi nhà, tôi lập tức chạy thẳng đến căn nhà ngoại ông. Bước vào trong, nhìn đống hàng hóa chất thành núi. Trong lòng tôi vô cùng mãn nguyện. Sau khi ăn cơm xong, tôi mở điện thoại, thấy có hàng chục cuộc gọi nhỡ và tin nhắn. Toàn bộ đều từ gia đình chồng. Tôi chậm rãi gọi lại. Hello, Tiểu Vũ, em đang làm gì thế? Sao gọi mãi không bắt máy? Chồng à, hôm nay em xếp hàng rất lâu mới trả được khoản vay ngân hàng. Hơn nữa, người mua nhà không đến được. Em định quay về rồi, nhưng Báo Tuyết đã chặn hết đường đi. Xe cộ trên đường đều không thể di chuyển. Anh cũng biết nhà mình cách đây quá xa. Em chỉ có thể quay về căn nhà ngoại ông. Em vừa mới về đến nơi, giờ đói quá rồi. Mà cửa hàng thì đều đóng cửa hết. Chồng à, anh mang ít đồ ăn qua cho em đi. Hello, tín hiệu bên này kém quá. Anh nghe không rõ em nói gì. Anh cúp máy trước đây. Nghe tiếng tút tút ngắt cuộc gọi. Tôi bật cười lạnh lùng. Hắn ta lúc nào cũng ích kỷ như vậy. Hễ liên quan đến bản thân là lập tức giả vờ. Kiếp trước, ngày này hắn có việc ra ngoài. Trở về thì bị Báo Tuyết chặn đường. Bị lạnh và đói ngoài trời, rồi gọi tôi ra đón. Tôi ngu dại chạy đi đón hắn. Kết quả về nhà thì đổ bệnh. Đợi tôi khỏe lại, cả nhà hắn lập tức ép tôi ra ngoài tìm thức ăn. Trong mắt họ, tôi chưa bao giờ là người nhà, chỉ là một tấm vé cơm miễn phí, là kẻ hầu không công mà thôi. Sáng sớm ngày mùng 4, vừa mở mắt ra, tôi thấy Báo Tuyết ngoài trời càng dữ dội hơn. Nhìn sang nhiệt kế trên tường, nhiệt độ đã xuống âm 23 độ. Sáng hôm sau, tôi cảm giác Báo Tuyết bên ngoài còn dữ dội hơn. Nhìn sang nhiệt kế trên tường, vẫn là âm 23 độ. Đột nhiên, điện thoại tôi reo lên. Là chồng tôi gọi. Tiểu Vũ à, khi nào em về thế? Dự báo thời tiết nói mấy ngày tới sẽ có bão tuyết. Không thể ra ngoài được, em nhớ mang nhiều đồ ăn về nhé. Lúc nào cũng sai bảo tôi là OC nhà anh chắc.
Tuyết bên ngoài đã cao đến tận thắt lưng tôi rồi. Xe cộ chẳng chạy nổi. Tôi về kiểu gì? Nhà còn mấy người lớn đấy, chẳng ai biết đi mua đồ ăn à? Chân tay lành lặn cả đấy. Ra ngoài mua chút đồ ăn thì chết chắc. Có phải tôi bắt anh cắt thịt ra đâu. Nói xong, tôi cúp máy ngay lập tức. Rồi mở hệ thống camera giám sát trong nhà. Trên màn hình, tôi thấy cả nhà hắn đang tranh cãi xe mai sẽ ra ngoài mua thức ăn. Em chồng liền ôm tay chồng tôi làm nũng. Anh trai, anh biết em từ nhỏ đã yếu ớt rồi. Em mà ra ngoài thì có sống nổi không? Anh khỏe mạnh như thế. Hay là anh ra ngoài mua đồ ăn đi. Vừa dứt lời, cô ta còn giả bộ rơm rớm nước mắt. Bộ dạng yếu đuối của cô ta khiến chồng tôi lập tức quay sang mẹ hắn. Mẹ thương con và Kim Bảo nhất mà. Chẳng lẽ mẹ nhẫn tâm để bọn con đói bụng sao? Nói xong, hắn còn nháy mắt ra hiệu cho con trai để Lý Kim Bảo. Thấy vậy, Lý Kim Bảo lập tức tỏ vẻ đáng thương, miệng không ngừng kêu, bà ơi, con đói quá. Mẹ chồng nhìn thấy cảnh này, liền chỉ tay vào em chồng mà mắng chửi. Đồ con hoang đáng chết, con hồ ly tinh thối tha. Tao không nên nhận nuôi mày ngay từ đầu. 30 năm qua, mày ăn của tao, uống của tao. Giờ không những dụ dỗ con trai tao, còn định đẩy tao ra ngoài chết rét hả? Chồng tôi lập tức bật dậy khỏi ghế, mặt mày tối sầm, gần giọng quát lớn. Im hết đi, ồn ào chết mất. Được rồi, tôi ra ngoài mua đồ ăn. Vừa nói xong, hắn liền sải bước ra cửa. Mẹ chồng thấy thế, sợ con trai bảo bối bị lạnh, vội vàng kéo hắn lại. Sau một hồi suy nghĩ, cuối cùng bà ta quyết định tự mình ra ngoài. Trước khi đi, con không quên quay lại lườm em chồng một cái sắc lẻm. Nhìn cảnh tượng này, tôi không nhịn được mà bật cười. Trước đây, cả nhà chúng nó lúc nào cũng đồng lòng, cùng nhau chống lại tôi đến đứa con dâu xa lạ. Quan hệ khăng khít vô cùng, hòa thuận đến mức giả tạo. Giờ tôi chỉ vừa rời khỏi vũng lầy đó một chút, chúng nó đã quay ra cắn xé lẫn nhau, đầu đá không ngừng, trông chẳng khác gì một bầy chó điên. Mấy ngày sau đó, nhiệt độ tiếp tục giảm mạnh, đã xuống tới âm 40 độ C. Tin nhắn trong nhóm cư dân nói điện áp bị giảm, thang máy không còn hoạt động. Nhìn thấy tin này, tôi vui sướng vô cùng. Nhà chúng nó ở tầng 25, giờ mà muốn ra ngoài thì leo cầu thang chắc chết. Mà chúng nó thì toàn lười biếng, nhát gan cực kỳ, làm gì dám bước ra ngoài. 2 ngày nay, chúng nó gọi cho tôi không biết bao nhiêu cuộc, nhưng tôi đều không nghe máy. Còn tôi lúc này thì sao? Tôi đang ngồi thư giãn trước lò sưởi ấm áp, thưởng thức món lẩu bốc khói nghi ngút, hương thơm lan tỏa khắp căn phòng. Khi tôi đang ăn ngon lành, mẹ chồng bất ngờ gọi video. Tâm trạng đang vui vẻ, tôi tiện tay ấn nút nhận cuộc gọi. Vừa kết nối xong, bà ta lập tức mắng tôi xối xả. Tiểu Vũ, đồ đàn bà vô ơn này, sao còn chưa chịu về nhà? Gọi điện mấy ngày nay mà không nghe, nhắn tin cũng không trả lời. Rốt cuộc cô đang làm gì thế hả? Nhà sắp hết thức ăn rồi, mau đi mua đồ rồi mang về đây. Vừa dứt lời, bà ta dường như phát hiện ra trên khóe môi tôi còn dính chút dầu cay, tức giận đến nỗi gào lên, giỏi lắm. Đồ vô lương tâm. Cả nhà này đang đói gần chết, thế mà cô lại dám lén lút ra ngoài ăn ngon uống sướng à? Đợi cô về đây đi, xem tôi có bảo con trai tôi đánh cô một trận hay không. Nghe tới đây, một cơn giận dữ bùng lên trong lòng tôi. Tôi lập tức đáp trả. Về à? Về để tiếp tục làm mưu xin miễn phí cho cái nhà này sao? Xin lỗi nhé, tôi không ngu thế đâu. Nói xong, tôi cố tình đưa camera điện thoại chĩa thẳng vào nồi lẩu bốc khói nghi ngút, rồi gắp một miếng lòng bò tươi ngon. Còn cố tình trêu chọc, ôi chao, miếng lòng bò này ngon quá đi mất, ăn mà thấy cả thiên đường. Mặt mẹ chồng lập tức tái mét vì giận. Đúng lúc đó, con trai tôi đến Lý Kim Bảo giật lấy điện thoại gào lên, mẹ, con cũng muốn ăn lẩu, con muốn ăn lẩu. Ăn, suốt ngày chỉ biết ăn. Nhìn cái mặt mày kìa, heo cũng không béo bằng. Nhìn thấy cái thân hình đó của mày là tao mất cả khẩu vị. Mẹ là đồ xấu xa. Mẹ có phải mẹ ruột của con không đấy? À phải rồi, mẹ vốn dĩ đâu phải mẹ đẻ của con. Mẹ ruột con đang ở ngay bên cạnh mà. Con sẽ tìm mẹ ruột của con. Tiểu Vũ, cô đang nói cái quái gì thế hả? Nói gì ư? Chẳng phải tôi đã nói rõ ràng rồi sao? Có cần tôi phải giải thích lại không? Cả hai người đến cặp đôi loạn luân, không biết đã tẳng tiệu với nhau từ khi nào. Vậy mà trước mặt tôi còn giả vờ tình cảm anh em thân thiết. Thật kinh tởm. Hai người đúng là vô liêm sỉ hết mức. Con riêng cũng đã lớn từng này rồi, vậy mà còn dám lừa tôi là con nuôi từ trại trẻ mồ côi.
Ăn bám tiền của tôi mà còn bắt tôi nuôi con hổ à? Các người không biết xấu hổ à? Chị dâu, chị đừng nói linh tinh. Tôi và anh trai sao có thể có quan hệ đó được chứ? Có phải hay không, trong lòng các người tự biết rõ. Bớt giả vờ đáng thương trước mặt tôi đi. Đồ trà xanh ghê tởm, cả ngày chỉ biết giả bộ yếu đuối để người khác thương hại. Đồ đàn bà trơ trẽn, vậy chẳng lẽ trước kia cô nói muốn bán nhà là để đùa giỡn bọn tôi sao? Mau trả lại số tiền tôi đưa cho cô ngay. Đúng vậy, tôi chỉ đang trêu đùa các người Thì thôi sao đấy. nào? Có giỏi thì đến bắt tôi đi. Bắt được tôi mời các người ăn lẩu. Nhìn cái gia đình này mà tôi phát tởm. Còn mơ tôi mang đồ ăn đến cho các người. Đừng có mơ. Nói xong, tôi thẳng tay cúp máy. Chẳng bao lâu sau, thời tiết càng ngày càng lạnh. Luồng không khí lạnh kỳ lạ có thể ngay lập tức đóng băng con người thành tượng băng đã bắt đầu xuất hiện. Tôi cũng không còn cách nào khác, buộc phải dọn xuống tầng hầm ở, chính là kế hoạch của tôi.